Giữa đất trời, khu lăng mộ này mang trong mình một câu chuyện kỳ bí, nơi yên nghỉ của Trương Phủ Quân, một vị tướng vĩ đại dưới triều Nguyễn, cùng với người mẹ của ông, người đóng góp thầm lặng trong sự nghiệp của con trai. Ổng là chết ở người gì tốt đó, cái đầu như vậy. Người chém á. Chém không? Dạ. Với mình á, dưới cầu Đà Răng á. Truyền thuyết kể rằng sau trận chiến lớn, chỉ có đầu của Trương Phủ Quân được chôn tại đây, còn thân thể ông lại được chôn ở cầu Đà Răng, Phú Yên. Một câu chuyện kỳ bí đến nay vẫn chưa có lời giải. Khí quan binh. Quan là sáng này, binh là binh lính này. Thị khí chi quy. Sơn hà thị tác. Thiên địa vân tuyết. Đại tiết kiến mã. Ngay bên cạnh lăng mộ của Trương Phủ Quân là ngôi mộ của người mẹ, một ngôi mộ không hoành tráng như mộ của vị tướng, nhưng lại chứa đựng sự kính trọng và tình mẫu tử thiêng liêng. Đây là nơi yên nghỉ của người phụ nữ đã sinh ra và nuôi dưỡng một chiến tướng huyền thoại. Hãy cùng tôi khám phá chi tiết những ngôi mộ này, tìm hiểu về truyền thuyết và những câu chuyện xung quanh cuộc đời vĩ đại của Trương Phủ Quân và người mẹ của ông. Đây là cái ngôi mộ cổ mà nãy chú Tuấn có nói đó. Kế bên đó là ngôi mộ của vị tướng Trương Phủ Quân. Nhưng mà trước tiên vào tham quan và tìm hiểu về ngôi mộ vị tướng, mình ghé ngôi mộ cổ này mình xem trước nha. Và mọi người vào xem thử ngôi mộ cổ trong này trước nha. Đây nè, vẫn còn là những cái bức tường cổ này, Tường thành cổ. Xi măng ở trên thôi. Nguyên liệu cũng là đá vôi. Chỉ là phủ thêm lớp xi măng để cho nó chắc thôi. Và đây cái hình ảnh là có một cái con này là như con sư tử. Đầu sư tử, đầu lân gì đó ha. Đây cũng là đắp phù điêu ngày xưa này. Ngày xưa có vẽ màu nữa nha. Đây anh thấy màu không? Sau này nó phai này, ngày xưa có vẽ màu nữa. Đấy. Có thể là một lớp men mỏng hay lớp màu mỏng gì đó. Có gạch nè, có lồng màu gạch vào trong. Chưa đã có gạch rồi chứ chưa có bê tông nữa ha. Bây giờ chúng ta sẽ vào xem nội dung của ngôi mộ. Mà trước khi vào em có để ý là cái hình dáng không? Cái hình dáng này có nói lên điều gì? Anh thấy giống như là một cái nói chung là hình dáng nó rất bề thế thì anh cũng biết rồi. Nếu mà những ngôi mộ cổ mà bề thế này á thì tôi có nói trong clip trước là chỉ có quan quyền hoặc là tướng tá. Còn thấp hơn nữa là những địa chủ, nhưng mà địa chủ thì không thể bề thế cái này. Dạ. Đi mình vào xem, mình xem ở trong thế nào. Cái kiến trúc của ngôi mộ này thấy lẹ lẹ đúng không? Dạ. Tính ra diện tích ngôi mộ này hơi rộng đấy, ngang cỡ 1, 2, 3, 5 thước. Ngang 5 thước. Dài cỡ 10. Ngôi mộ này nó dài tới 10 mấy thước, gần 20 thước lận. Ta tới ngoài này. Thước này nhưng mà đất cát lắp rồi. Đấy, thấy không? Thì bắt đầu là em có thể nghĩ đó là 15, 12 thước á. Tại vì cái cửa chính sẽ đi vào ngoài này, qua cái khám này. Qua cái khám này rồi đi vào. Khám này cũng to chứ ha. Dạ, đúng rồi, to. Những cái thông tin như đây là mất hết rồi. Mất hết rồi. Cái chữ mình mất hết rồi. Đây mọi người, vẫn là cái chất liệu. Mọi người xem nè, đây là san hô này. San hô nè mọi người. Chất liệu đá vôi là san hô này. Đó, san hô vỏ sò nè, nghêu sò ốc hến đây nè. Đó mọi người thấy không? Đây là san hô. Nên nguyên liệu mã vôi thời trước đó, thời Nguyễn. Đây thì chắc là ngày xưa cũng khắc chậu bông hay con phượng. Hoa văn ha. Dạ, hoa văn. Cái này giống như là cái thành, cái thành đúng của cái thành. Đây là như là cái thành trong này, thành cái thành ngồi. Thì đây như là một cái miếng vải uốn lượn hình mây này. Bia này là khắc lại rồi mà. Đúng rồi, bia này bia lại, bia đá. Thì bia này. Ông chú cũng nói là. Nhưng mà có thể là đá này, đá trong nước của Đà Nẵng nè, đá mềm. Thì nếu hoa văn này nếu không khắc CNC á, thì nếu mà họ khắc cái kiểu mà tay á, thì rất là đẳng cấp. Thì trên cái bia này có khắc mấy chữ là Tuế Thứ, Ất Sửu, Mạnh Thu, Nguyệt. Chữ này chữ có nghĩa đó là buổi sáng sớm á, nó năm nay là vậy á. Vì chữ đảng này thì là mùa sáng sớm, ngày sáng sớm mùa thu, Mạnh Thu tức là giữa mùa thu á. Năm Kỷ Sửu là năm 2009. Chắc cái bia mộ này được làm lại năm 2009. Vậy đây là cố Việt nè.
Việt cố là cố Việt gì cũng được. Nếu như mình đọc chính xác là sẽ Việt cố, là cố là chuyện cũ ngày xưa này nọ kiểu tích cũ á. Việt là Việt Nam mình này. Thì Y Phu, Nguyễn Môn, Y Phu, Nguyễn Môn, Chánh Thất, Trương Nhũ hay Nhụ Nhân, chi mộ. Trương Nhụ Nhân là tên của chủ ngôi mộ này. Dạ. Còn Y Phu tức là theo chồng thôi, là Nguyễn Môn. Nguyễn Môn. Xin lỗi mọi người, là Trương Nhụ Nhân là chồng của vị này họ Nguyễn. Nếu dịch là dịch vậy. Y Phu tức là theo chồng. Theo chồng tên là Trương Nhụ Nhân, mà là Chánh Thất là vợ cả, là vị trong ngôi mộ này họ Nguyễn. Nguyễn Môn là người nhà họ Nguyễn. Dạ. Rồi câu này là từ tử Nguyễn Văn Lương phụng vị. Thì từ tử là từ đường thôi, dòng họ trong từ đường á, là con cháu trong từ đường á, là Nguyễn Văn Lương, tức là có thể là người này là cháu của bà cụ này, vị này. Yeah. Vì này nãy anh thấy có cái từ em đọc là Nguyễn Môn, tức là gia môn nhà họ Nguyễn, đúng không? Rồi, dòng họ nhà họ Nguyễn. Thì có thể là họ của vị này. Yeah. Còn chồng tức là Trương Nhụ Nhân. Trương Nhụ Nhân. Thì nãy nghe chú Tuấn nói là vị này là mẹ của vị tướng ở trong lăng trong kia. Để chúng ta phải xem. Vị tướng trong kia tên là Trương Phủ Quân. Là con trai của vị Trương Nhụ Nhân này. Dạ. Thì ngôi mộ này là mẹ của vị tướng trong đó. Anh cũng chưa nghe thông tin về vị tướng Trương Phủ Quân, cũng như là vị thân sinh của vị tướng đó là Trương Nhụ Nhân. Dạ. Thì nếu mọi người mà có thông tin gì hay có nếu mọi người có thông tin gì á thì vui lòng comment bên dưới để anh em mình được cập nhật kiến thức. Dạ, đó thì chắc là thời gian lâu á bị sụp xuống đất này nọ kiểu, hoặc là có một thời gian là họ tự đào để kiếm test có vàng bạc không, có thể là vậy. Dấu hiệu của xuống cấp mà. Rồi chúng ta tiếp tục vào tham quan cái nơi gọi là cái lăng, mà lăng ông. Lăng ông thì vị đó là con trai của vị này. Lăng ông là lăng của vị tướng, ông tướng chứ không phải là lăng ông Nam Hải nha mọi người. Không phải là lăng ông Cá Voi. Dạ. Rồi chúng ta vào xem ha. Bây giờ mời mọi người đi vào xem khu lăng ông là ông tướng Trương Phủ Quân. Mời mọi người. Đây cái bức tường này to ha. Dạ. Sụp hết trơn rồi. 70 á. Rất là dày. Anh nghĩ chỗ này là cái cổng nè, cái cổng vào nè, nó tuy nó sụp nhưng mà không phải cổng. Đây là người ta đã đập ra rồi nè. Không, em nghĩ là cổng anh. Nào ta? Bởi vì Đông Tây Nam Bắc, 1 cổng, 2 3 4, 4 cổng lận. 4 cổng. Đây anh thấy không? Đông hai cổng đối diện. Thì phía trước kia có một cái cổng chính, thì cổng này chỉ là cổng nhưng mà bị đập rồi, nhưng vẫn là cái cổng. Đúng rồi. Không phải bị đập đâu mà cây nó mọc lên nó bể, chắc không phải đâu. Hoặc là ngày xưa mà chiến tranh của Việt Nam mình á, thì họ bắn, nghe nói là họ bắn bom xuống này. Rồi vỡ tan hôi như này cũng nhiều lắm. Dạ, cái khu vực mọi người xem, cái khu vực nó to. Thấy lỗ đạn không? Đấy thì nghe chú Tuấn kể là ngày xưa Đại Hàn có bắn bom cái này, cho nên là có thể là sau chiến tranh thì cũng bị tàn phá. Khu này rộng hơn, bề thế mà hoành tráng rồi chứ. Một ngày mấy ngàn mét vuông á. Dạ. Đây có mấy ngàn mét vuông chứ. Rồi chúng ta vào xem. Mọi người xem ở giữa nó có một cái mộ. Theo chú Tuấn kể thì khu vực này là khu vực chôn mộ, là chôn cái phần đầu của ông tướng.
Thì phần thân là đi ở cầu Đà Ràng, Phú Yên. phần thân Phần thân thì chú Tuấn nói là họ không chôn. Sau đó họ không chôn mà họ lấy họ quăng dưới sông Đà Ràng á. Nên là mình tìm được cái thân ở dưới sông Đà Ràng. Còn phần đầu thì ở lại đây chôn ở đây. Chôn ở đây. Thì khu vực này cái hòn mộ này to, chắc có thể là ngang ngửa với lại cái công trạng hoặc là cái chức vụ là ông tướng. Dạ, tại vì mình cũng không có tích nào ghi lại vị tướng này, thì cũng có thể nôm na là gì mẹ của vị tướng này thương xót con như thế nào đó có thể ở lại đây và chết đây luôn, và chôn ở bên cạnh của vị tướng này luôn. Tình mẫu tử rất là thiêng liêng cho đó. Đấy, thì mình có thể liên kết logic như thế, chứ còn không có tích nào của những cái tư liệu nào để ghi lại. Rồi. Dạ. Rồi, đây anh thấy ngay đây là một cái cổng nè. Dạ, đây mời mọi người xem thử cái vực cổng này. Cổng đây là cổng thuộc Cổng phía nam. Đây, cổng bề thế đây là 2 cây trụ. Cũng là nguyên liệu là vôi. Dạ, đúng rồi, vôi cũng san hô, vỏ sò đầy đủ mọi người. San hô nè. Cái này không có sắt thép gì hết đó, chỉ có san hô thôi. Gạch có thể trong có gạch. Không phải là khắc hình hoa sen mọi người nha. Hoa sen là dành cho những ngôi mộ khác thôi. Mộ thôi ha. Vị tướng này là khắc cái hình nó hoa văn khác. Hoa văn nó hình vuông mà hình nhọn từng tầng lên. Dạ. Cũng có thể là ngày xưa những cái cổng này có khắc hoa văn và chữ, mà giờ mai một hết rồi. Chưa thời gian rồi. Mọi người xem tường thành nè. Tường thành thứ nhất á, trên 200 mấy năm rồi. Cao. Tường thành này phía dưới thì mình cũng chưa biết là cái mặt đáy như thế nào, thì là vị trí ở đâu. Nhưng mà chiều cao ở đây cũng đã cũng nằm gần 1m6 rồi mọi người. Dày to ha. Và thêm những vết này có khả năng là vết đạn. Bom đạn, bởi vì thời đó thì cái thời chiến tranh đó mọi người. Tường thì hư hao theo thời gian hết rồi. Em nghe nói là sẽ bên Bộ Văn hóa sao có thông tin là xuống đây bắt đầu chỉnh chu lại. Chỉnh chu lại. Dạ. Tôi xây dừng lại để thờ cúng. Em cũng nghe nói phong phanh như thế. Và đây là cái cửa phía cửa chính gần, không hẳn là phía tây anh, theo thấy tây nam ha. Là Tây Nam. Tây Nam thì mời mọi người xem thử từ cái khu vực cửa chính này ra như thế nào nha. Mọi người biết sao gọi là cửa chính không? Trong bốn cửa tại sao gọi cửa chính? Tại vì có cái án ở trước. Có cái án trước thì lúc nào họ đi vào cũng gọi đó. Đây cái án phía trước, chỗ nào có cái án thì chỗ đó sẽ là cửa chính. Và chỗ này có cục nhu như thế nào em không biết, chắc là cờ hay là tượng cờ thế này thế kia đó. Có thể khúc này là để hay là lưu hương, cái nơi cắm lưu hương, hoặc là cái trượng cái cờ lên, cờ bung đó. Đây cái án, vật liệu của cái án mọi người xem nè. Là ở trong á thì không thấy là cái vật liệu bằng vôi, nhưng mà cái gỗ đất đó mọi người, họ chất đất chất đá xong liên kết với nhau bằng đất bằng bùn gì đó. Sau ở ngoài người sẽ phủ bằng cái lớp vôi, bằng có vật liệu gạch và vôi. Dạ. Còn mình thắp nhang ở đây hay là vào trên kia? Thắp trong kia. Trên kia hả? Cửa chính này là phía trước của cái bia và gần biển. Đối mặt với biển. Nguyên vật liệu cũng vậy. Đây có đá. Có cục đá ấy này. Đá kiểu như đá san hô mà nè. San hô nè, san hô tảng đó. San hô á. Lên chất đây luôn nè. Đây ốc còn dính đây nè. Ốc sò còn dính nè. Chất vô. Rồi đó là làm cái lăng này em nghĩ chắc cũng vài năm. Và ít nhất cũng phải vài trăm quân, số ngàn quân làm. Số lượng quân phải nhiều. Làm thủ công không mà. Thủ công. Chắc bằng tay. Không phải như giờ là máy móc có đồ trộn bê tông đâu. Giờ này nọ làm tay không. Đây, nguyên vật liệu mọi người xem nè. Bao nhiêu năm mà tường thành vẫn kiên cố ha. Mấy trăm năm. Đúng là dày 70-80. Cát nè, chỉ lòi ra những cái nguyên vật liệu là thôi. Này 8 tấc á, cái trụ mà 8 tấc. Cộng chính mà. Chính nó bề thế hơn san hô. Ở phía này chắc 2 câu khắc hoa văn ha, kho văn ha. Hồi xưa cũng có viên gạch không? Không, cái thành cổ Duyên Khánh cũng có gạch rồi. Thành cổ Duyên Khánh cũng gạch. Gạch thẻ. Mà không thấy sắt thôi. Không có sắt. Nhưng mà khuôn viên này rất là bề thế. Đây có một miếng sành sứ nữa. Chén nè. Vỏ ốc á. Không. Để họ trộn vào cho nó trộn vào, nếu mà lấy cái này có thể tìm được lớp men. Có thể là dùng cái vật liệu này sẽ tìm được cái lớp men của niên đại đó, thời đại đó ha. Này cái kiểu chén nè. Thôi mình đi vào trong. Trong mình nếu niên đại đó thì có thể là gốm Quảng Đức. Đây, em nghĩ nha, em đang trừu tượng trong đầu em đó là cái này cũng có 2 cổng. Đây, cổng bên trái và cổng bên phải. Cổng phải sập rồi. Đây, còn cổng trái này, bên đây cái vách này, đúng không? Cái vách. Còn đây cổng trái
không phải, chính giữa đây là một cục án nữa, có thể là ghi lại chứng tích này nọ, kiểu sau này họ thay thế bằng đúng rồi, cái miếng đá này. 2 cọng. Hai cọng. Ở đây có chữ này em. Cái chữ này thì vẫn còn chữ đây, nhưng mà chữ thì mai một hết rồi. Đây cũng có chữ nè, đấy, chữ con kia cũng vậy, chữ kia là chữ ghi màu, em nghĩ là sau này ghi á, tại vì cái chữ này em nhìn sơ sơ nó chữ Phúc nè, trên này nhìn ra, còn phía dưới là có thể nhìn hình dáng của chữ Phúc. Nhìn hình dáng của chữ Đây Phúc. cũng là chữ là vôi nha, hoa xi măng nha, đây là vôi. Bước vô đây cái nó mát liền hả. Rồi em thấy trong này, sau cái cổng này á thì cũng có là ngày xưa chắc cũng ghi chữ đây. Và tấm bia này thì cũng mới dựng sau này thôi chứ không phải thời đó. Đúng Đây rồi. bia đá sau này. Trên này có thấy rất là nhiều chữ. Em nghĩ đây là cũng là nếu cùng năm đó thì có thể là khắc Tây. Chứ thời mà mấy chục năm trước thì CNC thì cũng chưa phát triển mấy. Có thể là khắc Tây. Thì người Việt khắc Tây rất là đẹp. Đấy, thì nội dung bức bia này thì để thời gian em sẽ phiên dịch. Em sẽ đọc và phiên dịch. Rồi em gửi lên cái kênh của cái video này luôn cho mọi người xem. Tại vì phiên dịch bia rất là khó. Dịch chữ Hán dịch khó nhất là dịch bia. Bức này là cũng là gì? Đây, niên đại các bức này nè. Đây là mọi người thấy nè, cái niên đại của bia của vị tướng này nè là Gia Long Bát Niên là năm thứ 8 đời vua Gia Long, đúng không ạ? Bát Niên là năm thứ 8 đời vua Gia Long, là năm đó năm gì? Thì năm Quý Tỵ. Rồi. Thì chữ Quý với Tỵ nè. Rồi Quý Tỵ là năm bao nhiêu? Quý Tỵ thì về tra lại. Thì Kỷ Tỵ thì năm 1799. Xong Quý Giáp Ốc Ninh giờ tôi tính lên. Giờ tính đây thì em không rành mấy cái mạng đó, tính thì cũng phải chậm chậm tí. Hoặc lên mạng gõ ra nó ra liền. Quý Tỵ rồi. Đây là Quý Đông. Quý Đông Nguyệt. Quý Đông Nguyệt tức là mùa đông á, mùa đông, tháng mùa đông. Tháng mùa đông thì thường tháng nào? Là cuối năm. Cát Nhật chắc là ngày lành. Bái thư tức là viết ra cái tấm này. Bia này là bia tưởng niệm công đức, ở trên tưởng niệm công đức gì đó, viết lại cái chiến tích hoặc là cái sự sách của vị tướng này. Thì chi tiết đắt giá là sẽ ghi được cái năm năm của vị tướng này. Dưới này là con dấu của vua. Dấu Của vua. Dấu chuyện. Nhưng Đây chữ thì chữ ái này, chữ ý hay chữ ái này, ái thị gì đây nè. Đấy, con dấu này. Cái chuyện rất khó đọc. chữ truyện khó hơn thời Khải. Nó là khó nhất mà chữ truyện là thời Tần vua Tần Thủy Hoàng rồi đúng không? Trước Tần Thủy Hoàng luôn hả? Nè, nội dung nó cũng sơ sơ đọc cho mọi người xem ha. Là chữ này là anh kiệt này, chi sinh. Chữ này chữ gì em cũng quên rồi, chữ trọng hay chữ đổng gì đó. Khí quan binh. Quan là sáng này, binh là binh lính này. Thị khí chi quy. Sơn hà thị tác, thiên địa vân tuyết, đại tiết kiến mã. Rồi. Đây là cái kể lại cái việc trình tự. Thì nói nôm na là anh Kiệt tức là anh hùng hào kiệt đó. Vì sanh ra là vị anh hùng hào kiệt. Sanh ra là vị anh hùng hào kiệt nè. Rồi. Là khí phách hiên ngang nè. Rồi. Đứng đầu trong binh lính này nọ kiểu á. Tướng mà. Dạ. Rồi quay về Quy Sơn nè, Quy Sơn Hà tức là quay về chốn Sơn Hà nhưng mà vẫn giữ được cái hào khí của đất trời. Thiên địa vân tuyết là vân là mây, tuyết là tuyết nè. Đại tiết tức là mùa đông á. Mùa đông thường có là gì? Tuyết và có mây mù che. Đó, kiến mã là thấy con ngựa. Kiến mã gì? Kiến mã thị tiết chi trước nhật nguyệt thị. Đó, chữ này chữ gì mất hết khúc rồi. Nói chung dịch bia rất là khó, thì chữ đồng nghĩa đó thì dịch được cho mọi người xem như thế thôi. Còn để cái nội dung bức bia này như thế nào thì dịch xong em sẽ để trên kênh cho mọi người xem sau. Thì mọi người nếu ai mà muốn tìm hiểu kỹ về cái bia này á thì đợi một thời gian nữa mình sẽ đưa lên kênh. Còn nếu ai mà dịch được thì vui lòng comment bên dưới để mọi người cùng tìm hiểu. Cái câu mà để dịch liền lập tức á, thì em thật sự cũng không có tài mấy. Dù học phiên dịch ra nhưng mà không có tài mấy để dịch cho nó đúng sát nghĩa. Phải là về nghiên cứu cấu trúc ngữ pháp của nó này nọ nhiều thứ để mà dịch ra. Chứ không phải đơn giản là đụng ra đâu dịch đó như Bạch Thoại bây giờ. Ok, chúng ta sẽ vào xong trong xe. Đây. Rồi xong chưa quay. Tắt nén nhang đi. Quẹt à.
Thì cái nơi này sáng nãy nghe chú Tuấn nói là nơi an vị chiếc thủ cấp của vị tướng Trương Vũ Quân, Trương Thục Quân. Trương Phủ Quân. Trương Phủ Quân. Đấy. Còn cái thân thì nằm ở cầu Đà Răng. Đà Răng Phú Yên. Đó là họ trảm vị tướng này xong là họ tách đôi cái thân ra. Cho nên là chú nói là ngày đám kỵ của ngài á là hai nơi đều kỵ luôn. Ở ngoài Phú Yên như là trong này luôn. Tức là mọi người muốn tìm hiểu vị tướng này thì có thể ra Phú Yên tiếp để tìm hiểu sâu hơn. Thì ngoài đó cũng có thờ vị tướng này. Đấy. Nhưng mà trong này thì cái lăng nằm trong này. Lăng rất là rộng. Xây bề thế ha. Thật sự là nếu như mà không có ông chú ông nói cũng không có cái bia này á thì chúng ta cứ nghĩ là ở xuống Lăng Ông. Chúng ta thường trong đầu người Việt mình hiện tại nghĩ Lăng Ông là Lăng Ông Nam Hải. Bởi vì gần biển nữa. Ở gần biển thì chúng ta cứ nghĩ là Lăng Ông Nam Hải, ai về là gì? Thì hiểu sâu vào thì biết là lăng của một vị tướng. Ông tướng là ông tướng chứ không phải là Lăng Ông. Thì cũng có hay nữa là chúng ta thấy được ngôi mộ của mẹ của ngài, mẫu thân của ngài nằm cạnh bên ngài luôn. Đó là rất là hay, hiếm lắm. Cũng hay đó chứ hả? Dạ. Để một người mẹ mà nằm cạnh như thế này là khó. Thứ hai nữa là gì? Em tìm các tư liệu các vị tướng họ Trương thì cũng không thấy có vị tướng này cũng như là phụ thân của ngài. Và cũng không thấy ghi trong cái sử sách. Thì cái đó cũng có thể là phần nào đó thiếu sót. Nếu vị nào trong kênh mà xem có hiểu thì có thể cho tụi em biết thêm để cập nhật kiến thức. Dạ. Rồi ở đây là cái cửa phía bắc ha. Dạ, phía bắc. Cửa phía bắc. Cửa này thì có vẻ còn nguyên vẹn hơn xíu. Dạ. Còn cố nó không tàn phá gì. Vẫn có dấu hiệu theo thời gian nhưng mà vẫn còn nguyên vẹn, nó chưa có sụp. Nhưng mà đặc biệt em thấy như toàn là dấu bơm, dấu đạn. Xung quanh hết. Xung quanh tường này chắc là ngày xưa. Đó là dấu đạn không? Ngày xưa bắn nhau núp cho nhờ cái tường dày 70 này núp á. Tường dày 70 mà trong cái giai đoạn chiến tranh là cũng như là một cái pháo đài lô cốt đó ha. Tường, trong cái đó là tường đây là đá vôi, mà đá vôi này á, là búa đập không bể mà rất khó bể. Ngay cả những cái bao cát nó đã chắn đạn tốt rồi nói gì mà cái tường vậy. Mà đạn bắn vào là coi như ai là chỉ cũng có biết vậy thôi. Đây mọi người xem chi tiết thử của những cái vết mà mình nghĩ là vết đạn ha. Cái lỗ cái lỗ này. Lỗ này. Những lỗ này. Lỗ này đạn vô phá nè. Những lỗ này khả năng là đạn. Tường 70 thì mà vết đạn cỡ này thôi. Đạn sâu vô được có 5 phân, 3 phân, 5 phân. Có khi khu vực này được che chắn để làm một cái gọi là cái nơi lô cốt. Cốt để phòng thủ. Tính ra vị tướng này là mất bao nhiêu năm mà cũng để lại gọi là một cái gì đó cho hậu thế để phòng trắng, cũng hay. Nhà tính sâu thì. Thôi thì video tìm hiểu về ngôi mộ vị tướng Trương Phủ Quân thì đến đây thì cũng xin kết thúc. Thì cảm ơn mọi người đã xem video đến giây phút này. Xin mọi người tiếp động lực cho tụi mình khám phá những cái di tích cũng như những ngôi mộ khác bằng cách để lại một like, một share cũng như một đăng ký kênh nha mọi người. Cuối cùng thì tụi mình xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Dạ, hẹn gặp lại mọi người. Nếu như thiếu sót gì mọi người góp ý nha. Xin chào mọi người ạ.